Hello mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của Tũn nha. Hôm nay mình lại tiếp tục câu chuyện của Sherlock Holmes trong phần game Sherlock Holmes Chapter 1. Tiếp tục với cái hành trình tìm lại ký ức cũng như là điều tra về cái chết của mẹ Sherlock Holmes, bà Violet Holmes. Đồng thời thì mình giờ cũng đã trở thành một chuyên viên hiện trường của sở cảnh sát ở tại Cordona, nên mình sẽ giải quyết song song với đó mình sẽ giải quyết một số vụ án nhỏ lẻ khác. Ok mọi người, để không mất nhiều thời gian của mọi người thì mình bắt đầu tiếp tục hành trình phá án này. Quán này nữa là quán chiếc lồng mạ vàng. Thế hôm qua mình ở đây thì quán đó nằm đâu ta? Cái quán hôm qua mình gặp nó nằm đâu nhỉ? À, đây nhớ rồi, rồi chạy xuống đây. Thấy đông người lắm đây nè. Đúng rồi, nó ở đây nè. Quán ở đây nè. Destruction and trampled ground. Ui. He was certainly under pressure. Ây da, vụ tai nạn chắc thảm khốc lắm. A royal suite for a favorite pet. Plenty of food to satisfy even the most fastidious. This is quite comfy. This is quite comfy. An amount of attention that most can only dream of. Oof, a contortionist you were not. Disjointed vertebrae. Difficult to say if it was a way to start or finish him off. A kneecap reduced to splinters. À, cái này mất một đống A ngón tay. missing pinky. Middle-aged. It's none other than Theodore Gilden. A kneecap reduced to splinters. A belt from a dressing gown. Curious. Oh boy, Sherlock. Another death means another question. And we shall answer the question. It's far too interesting to give it up to the police. Didn't we get to fly in it as children? I doubt it could hold my weight today. Dấu chân của một con voi à. Poke the elephant with this.
Really? People are hopeless. A strong pull broke this leash. A pool of blood and saliva, possibly as a result of impact. Sherlock, take a picture of the footprint. It's valuable evidence. This photograph can help us find the old article about the elephants. The front page was fascinating. It was hard to believe as a child. True. We may need it in our investigation. Ở đây còn gì nữa không ta? Hog heaven. A coal gas tank, enough to pump up an airship. Một con dao à? A sailor's knife useful for cutting wet and thick ropes. A sailor's knife useful for cutting wet and thick ropes. A sailor's knife useful for cutting wet and thick ropes. It's seen a lot of use. The blade is worn from grinding. Fresh signs of impact. A rough landing led to an altercation with this shed. Là có manh mốt mới à? Ở đâu? Mô tả cái vụ này coi. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Không đúng, không đúng. Này đúng không?
You're not even trying, Sherry. Concentrate. Do nó phải giảm chứ đúng không? Cái này đúng không? Đúng rồi In a nè. fit of rage, the elephant broke the chain and threw its victim on the ground with a fierce power. Escaping the scene, it pulled the body with it, but dropped it at the gate. At least some of this was witnessed by a third party who was hurled against the shed. The elephant can't have gone too far. I can still track it. Well, suppose you find it. Then what? Hog heaven. Hỏi mấy người này coi ta biết con do nó chạy đâu không? Can I ask you a question? That's a question I can answer. Con tên là Goliath đã đi băng qua cầu Hy Lạp theo hướng khu rừng tới Theodore. May I ask you something? I'm so sorry. I can't help you, sir. Băng qua cầu Hy Lạp. Tới Theodore là đâu? Nói chung là mình cứ đi qua cầu trước rồi mình hỏi tiếp vậy. Con hướng bé này coi. Can you satisfy my curiosity? Don't think I can trust you. Nó nhóc nhỏ là nó ổn quá ta. Ồ, hơi chặn rồi. Lên đây. Thì đúng không ta? Ô, cái gì đấy? Kinh thế. Đang ở đâu đó này? Phải vô đây à? Vô đi đâu ta?
đi kiếm người hỏi mới được, chứ không kiếm người hỏi mình không biết đâu. Người biết đường này biết không ta? Người ta phu mà. Could you help me? So, you think if you have money we should bow to your whims? No, sir. Nói chuyện khó chịu đi. Tại mình mới đi ở đây đúng không? Mình nghĩ mình phải đi lên đây, đi vô cái hồ á. Nó chỉ có thể chạy vô đây thôi à. Té luôn à. Giờ phải đi lên hướng đó rồi, phải đi hướng nào nữa ta? Hướng này hả? Là hướng này mà có vô mà đúng không? Ồ, cái gì đấy? Strange. It was hung with care. Ồ, cái áo ông, cái ông kia nè. The game has escaped us for now. We'll find a solution to the elephant problem later. Gửi chiêu đò. Tôi viết bức thư này cho ông với tư cách là một người dân trên đảo. Tôi coi trọng tình bạn của chúng ta cũng như coi trọng mạng sống của người dân ở đây vậy. Mặc dù tôi sợ tình bạn đơn phương này không thể nếu tôi được lâu. Hàng xóm xem tôi như một người yếu kém. Họ tin cái cây của ông là một sự nhạo báng, chứ không phải là một món quà hòa bình như ông nghĩ. Ai cũng đều sợ hãi cả. Ông từ chối thuê một huấn luyện viên phù hợp cho con voi rồi tự mình sử dụng kiến thức hạn chế để dạy dỗ nó. Điều đấy là không thể. Tôi thừa nhận từng nghĩ đến việc cưỡng chế bắt con voi đi và giao cho ông theo Hart. Tôi thấy ông ta hoàn toàn có khả năng chăm sóc cho con voi Bin. Điều đó là con cái và ít đáng sợ hơn con thú của ông. Làm ơn hãy suy xét lại ngài William Sinclair, thống đốc Corona. Ở đây đi đâu nữa? Đi đâu, đi từ đâu? Không đi được. Tôi đi vô chỗ kia. Sao qua ta? Bắt là để qua không? À,
chìa khóa áo choàng hả? Vậy mở cái cửa này đúng không? Là mình giờ mình đi đâu nữa đây? Có nha. Kiếm con do mỏng cho mình mối vậy ta. Từ đây là nghĩa trang mà đúng không? Help me, please. Doesn't remind me of anything. Someone else can help better, sir. Cái cửa này. Chìa khóa đâu? Ở đó ngạo là phải dùng thành cái coi chứ mình thấy đó rơi một con dao. Quay ra ngoài lại tìm mấy dấu. Đâu với chuyện đến khu rừng nè. Là xong mà sao nữa? Không nói tiếp làm sao? Làm sao mình biết đi đâu? Trời, khó nha. Can you satisfy my curiosity? Go back to your fancy house.
Gì nữa mấy chị hai trong tôi xong có mấy chị hai la. Sao? Hey. Ồ thì là mình không thấy gì luôn đó. Hello. How do you do? Oh, Bị đổ đi. Không có gì hết. hey. Thế là con voi nó không đi qua đây, nó không làm đổ gì ở đây hết này. Nhưng mà ở đây sao, ở đây có cái vết đổ vỡ thì khả năng là con voi nó đi qua đây rồi, đúng không?
This young lady has a childish interest for her age. Oh, why do I get the worst jobs? Có chìa khóa, mình sẽ kiếm cái chỗ nào có thể mở này. I can always recognize the spirit of a true artist. Đây mình nghĩ là không còn rồi, chắc phải lên lầu ấy. Ồ, You. Who are you? My name is Sherlock Holmes. Theodore Gilden was... Did you kill him? Did you kill the elephant? It's not in the yard anymore. It escaped into the forest. You can't let it go. What if it returns? I highly doubt that, Miss. Imogen Gilden. Please, I beg of you, find that dreadful beast that killed my father. I suppose we do need to learn what happened. Can you tell me what happened? From the very start. I was here, so I didn't see how it began. My father visits the enclosure every morning to wake up Goliath. Today, I heard the elephant scream. I've never heard such a horrifying sound. My heart stopped. I knew something was wrong. I looked through my window and saw how it lifted my father up by his neck. I rushed downstairs. I saw it dragging my father as if he were a doll. I threw stones at it. It dropped my father's body and charged outside, screaming. Its roar was almost human. I was frightened, so I ran inside and hid here. Well, it was the most probable outcome, living with a giant wild animal such as that. How can you be so cold? Goliath murdered my father, Mr. Holmes. He mustn't be allowed to get away with it. Well, thank you for the information, Miss Gilden. I did have some questions for your father. Perhaps you might help me with them? I wasn't privy to much of my father's life, and it's very hard to think of anything at all with Goliath still loose. Please, Mr. Holmes. Very well. Do you mind if I ask you more questions if I find anything that might help? Anything to catch that monster. Miss Gilden, I was on this island 10 years ago, and your father knew my mother. I believe I even had the opportunity to ride that balloon outside, but I do not recall seeing you. I lived at my late mother's in Sheffield at the time. I'm in no spirit to reminisce right now. The elephant is out there. You've never heard the name Violet Holmes before? Perhaps your father... Please, Mr. Holmes. With that beast roaming free, I can't think of anything. Very well. I don't have any thoughts on this. Had Goliath been aggressive before? It's dangerous, but it was never aggressive near my father. My father would do anything for Goliath. All the elephant had to do was clap its ears. You envied him, the elephant, I mean? Our house is called the House of Ivory. I've heard some people refer to me as the Ivory Girl, and my room stinks of the animal, as if it's me who lives in a pen and not Goliath. It's not envy, Mr. Holmes. It's just incredibly difficult to live like this. I'm afraid I can't add anything useful. Did you observe anyone else in the yard? Any of your servants, perhaps? Servants? Do you imagine that we would have any with Goliath? No one wishes to work in this house, even for double pay. I didn't see anyone else. Only my father and that diabolical beast. Từ nha.
can't think of anything else right now. Who's a cute bird? False idols? Oh, sounds utterly dreary. The same dull poses on all romantic photographs. So idyllic. Enjoy your happily ever after before it stales. She packed as much as she could carry. Hey, Sherry, we need to talk. You found false idols. We need to find the remaining two. What does bazooka even mean? Would this paper be good for anything but blowing one's nose on? They're not rubbish, Sherry. There's something more. I'm serious. Very well. I doubt it'll be worth it, but I will find them for you, John. You'll thank me later. They're some of the most imaginative books I've ever read. What did you say? Speaking aloud helps me think. Lòng mà vậy. She packed as much as she could carry. A commendable effort to barricade the windows. These bags of yours, it looks as if you've packed your entire room. Were you planning on going somewhere? My partner and I, we wanted a change, a fresh start abroad. But now I have to stay here. Here, an orphan. How can you read something like this? It's hard to swallow, and that's not due to the hard... Oh, I wasn't aware that exploding pyramids were a part of daily life on Cordona. You haven't seen life, so you might try reading about it at least. I found this. Who's this young lad next to you, your faithful knight? Paul, he's my pirate. Mm. He's not really a pirate, I'll just call him that. It probably sounds very silly. Your secret is safe in my hands. Does Paul work somewhere? What is his surname? His name is Paul Perks. He and his yacht Whirlpool are the champions of the Salacia Yacht Club. He sails there. I'll show you where it is on the map if you need to meet him. A yachting champion? Oh, well, that will be a first. I prefer dry land. And so does my suit. Ok, có chỗ để đi rồi. Ui. Chỗ để ngắm con voi nè. The nicest spot in the room. Mr. Gilden spent hours of his life right here. Staring at an elephant's backside. What a wonderful life. Sưu tập con này người cũng thích, tôi lại thích voi lắm hay sao? A relatively functional choice to replace the finger. Oh, the pungent stench of an animal. Did Theodore seek some pink elephants with this? I think Miss Gilden has barely matured. I think they were closer than you and me, John. I'm hurt. Nó cầu ngày chí mạng thiệt chứ. Đồ. What's so special about this place? Another elephant?
partnership annulled with a single stroke of a pen. Đây còn cái gì nữa nhỉ? À đấy. A catchy title. I should take a photograph of the plans. I don't want to carry them around. Quite the spectrum. From the history of the Roman Empire to conspiracy theories of the French Revolution. Mother. It's nice to see her young and smiling. From before Mycroft was born, our family loves to prod at the past. Holmes's desire to rake up the past is hereditary. Người đàn ông của voi, ký sự Corona. Người đàn ông, một người dân giàu ở địa phương theo Theodore Gilden, 55 tuổi, đã mua một con voi Ấn Độ từ một rạp xiếc du lịch. Ông Gilden nhận xét đó là một cơ hội tuyệt vời, không ai trên hòn đảo này cho con voi một nơi thoải mái hơn tôi cả. Đây chính là thiên đường cho một sinh vật cao quý. Con vật này sẽ không còn bị nhốt cùng với những tên hề nữa. Từ giờ trở đi, nó sẽ là bạn đồng hành của tôi. Cái con thứ hai của tôi sẽ bảo vệ nó. Đừng ghen tị nhé, hỡi những người dân Corona, vì tôi chính là công nhân tốt nhất của các người. Chỉ có thời gian mới đây mới biết đây có phải là sự ngông cuồng bất chợt hay không. Những quý tộc ưu tú lân cận ở Corona đã sốc khi nghe tin này, và hơn nữa là khi nghe được tiếng rống khủng khiếp của con thú. Nhưng họ phải chấp nhận sự lập dị của người quyền lực nhất Corona. Có thể nói kể cả những người giàu nhất trên hòn đảo của chúng ta cũng phải chịu đựng những khó khăn như bao người mà thôi. His second child, an apparent son and heir, I'd say. Cái còn cái chìa khóa để mở cái gì? Có chỗ nào đó đem lấy cái chìa khóa để mở chứ. Rồi cái chìa khóa đâu rồi? Mình phải đi qua bến du thuyền để kiếm cái cậu kia. Rồi, đi mệt mỏi luôn đó. Xe ngựa thì không có. Bắt chạy bộ. Thật là tuyệt vời. Cuối cùng chạy lộn đường luôn. Không, đúng đường mà. Đúng không chị? Đúng rồi. Ôi giời ơi, đường này, đường dưới với đường này.
khổ. Đi thôi nè. Mình cần đến câu lạc bộ. Ủa? Anh không tới được câu lạc bộ á? Chịu anh luôn đấy. Nó phải xe ngựa không vậy? Trời ơi, đến câu lạc bộ mà cũng không chở được tôi đến nữa. Đi đường dưới. Tới câu lạc bộ chưa? Này qua đây là tới câu lạc bộ đúng không? Excuse me, just one question. That's a question I can answer. Vì câu lạc bộ Du Thuyền nói rằng Paul đã bỏ lỡ cuộc đua, không ai nhìn thấy anh ta từ sáng. Anh ta có thể đang ở trong phòng riêng trong xưởng phía nam câu lạc bộ. Ok. Can you satisfy my curiosity? Excuse me? What? I'm not sure I know. Trong này hả? Xưởng đóng thuyền. Không có ai. Can you satisfy my curiosity? Excuse me? What? I'm not sure I know. May I ask you something? I can't help you with that, sir. Vụ này mệt mỏi nha. À. The champion's whirlpool pulls bread and butter.
Nãy giờ mình không thấy ông này bơi ở đây luôn á. Cái biểu cho nè. Cái biểu cho. Oh. A foghorn to navigate and warn others at sea. It should have a warning to cover your ears. A foghorn to navigate and warn others at sea. À, cuốn sách thứ hai nè. Sails of hatred. I suppose there is something for everyone, including champions. Who knew archaeology could be so exciting? Exciting is certainly a word. Bloodied bandages. Oh. Has someone been hurt? Where would a champion hide a key? I hope Oh. Paul is more skilled at yachting than he is at hiding keys. Một cửa nào? Cửa này ha. Chìa khóa đâu? Oh. Bloodied bandages. Thiết kế con tàu. To earn big, you have to spend big. Đồ chân ướt chân ráo. Mày nghĩ mày có thể ăn bám gia đình tao à? Ăn cắp tiền của tao rồi bóc lột con cái tao sao? Hôm nay chấm dứt đi. Sự nghiệp của mày đã kết thúc rồi. Tao đưa lời cảnh báo cuối cùng cho mày. Nếu mày từ chối hợp tác thì xác của mày sẽ chìm dưới nước sâu đấy. Gilden. Mr. Gilden wasn't afraid to get his hands dirty. Ông Gilden là không có thích cho con gái đi qua lại với anh chàng này. Old betting slips. Paul always bets on Whirlpool. One victory after another. An interesting place for a message to a champion. Additional earnings to sweeten the victory. An expensive set of tools for woodwork. An amateur wouldn't know how to use these. A box full of darts. Each has a needle and can be loaded with drugs. Shipbuilding, shipwright's tricks, sail weaving.
Ghi chú khả nghi à, chưa xong đây đúng không? Đây là cái phòng kia coi. Ồ, cái gì đấy? Đây đựng trà, không thể bị bẩn. Undeniably psychotropes. Not for toothache, I think. Undeniably psychotropes. Not for toothache, I think. A typical tea tin. I wonder what he has for biscuits. Okay. Oi, hands off my possessions before you lose your fingers. Are you illiterate? The rules are written everywhere. Ah, Mr. Perks, the cabin boy himself. Champion, you mean? I was right. You are illiterate. I think a couple of shiners might teach you. One last chance. Who are you? I'm Sherlock Holmes, a friend of our mutual acquaintance, Miss Imogen. Look, you artichoke. Imogen has no friends. Except for me. If you must try to insult people, it's better to know the meanings of the words that you're using. You fancy you could teach a sailor to swear? Go ahead. Show me how inventive you are. Stand still for a moment. Ok, mình sẽ quan sát thêm. Nói chuyện hơi bị khó chịu nha. À, phụ nữ à? Ồ, tomboy à? Người té nè. Ồ, thế là mình hiểu một phần lý do tại sao là ông kia lại không muốn qua lại rồi. Ồ, thì ra đây là một người phụ nữ. I'm impressed by how well a woman can handle a yacht and endure so many hardships on the open sea. The revelation of your nature could well humiliate so many rich men here, not to mention how you have broken the rules. But I understand. You've done this to forge a real career in the sport. But tell me something. Has no one asked you why you don't grow a beard? Shh! Have you been following me? You better not be wanting to end my career, because I swear you'll regret it if I get outed. Damn you, Paul. I'm sick of... Who's this peacock? Does he know who I am? I definitely know who you are not. You're not a dictionary reader, at least. I wanted to see how you... pals interact with each other in your natural habitat. Đấu à? Được. But I'm afraid I have to interfere. Ồ, đấu. Hay đây. I'm coming. Too simple. Dạ. Ây da, ủa? Ây da, khói đâu?
Ây da, ủa? Sao vậy ta? Bắn hụt không vậy ta? Lại nè. I'm coming for you. I couldn't miss the party. Ow! Ow! No more crime for you until next month. No, you killed him. Don't cry, you'll live. Time to knock this guy out. No more crime for you and Give him the pepper snuff. We can overcome the brute now. Hey, you could have kept him alive. Kìa. Đâu vậy? I couldn't miss the party. take a rest, my The snuff's ready. I couldn't miss the party. Don't cry, you'll live. Time to knock. Give him the pepper Yeah. snuff. Get ready for some pain. Take a rest, my friend. The snuff's ready. And there's no reward for risking our lives. Paul's explanation will suffice. Ồ. Rồi sao nữa? We can become pirates and show them what should be stored in here. Your fellow mariners have a strange way of showing hospitality. They were not my friends. Are you sure? I would rather risk my neck for someone who's at least honest and thankful. Perhaps then don't enter someone's life and be so judgmental, pretending you're better than they are. Then give me your perspective and allow me to see through your eyes. What were you doing this morning, Miss Perks? Don't call me that. I'm a champion. I was sailing. The other club members told me that you missed the race this morning. Do champions not need to practice? You've talked with them already. No, I wasn't racing. I visited the doctor after that attack on me. And then I had to honor the deal with the bandits you just took care of. I tried to tell you before, but your partners interrupted. Have you heard the news? Theodore Gilden is dead. Do you have anything to say? Well, what a shock. To me, he was an angry old ogre. Good riddance. Was it Goliath that killed him? Did it crush him? Break his bones? Come on, tell me. I want all the details. You have an unusual way of showing grief. Imogen wouldn't appreciate that. But yes, the animal could have been involved. It's poetic in a way, isn't it? It takes a beast to kill a monster. I wish I could have been that elephant. Ác vậy ta? You're asking for trouble with this smuggling business. You better leave it before they smuggle you out in a barrel. Don't patronize me. I've only ever had trouble with law-abiding citizens like Gilden and you, never bandits. So ask me anything you want, and then get out of my sight. I don't know what you're suggesting. You smuggle illicit psychotropes on your yacht. Not a delivery for the hospital, I'm sure. Of course not.
I've had to cut corners to earn some money. How might a person afford to pay for a yacht in an honest way? I don't know, although I'm smart. The buyers are my customers. Adults who are willing to pay for their pleasure, or weapons for jewels. Whatever they want me to deliver. Nothing criminal. Well, it's your lucky day. I'm not here because of smuggling. Have you tasted this tea yourself? I wouldn't have been a champion if I had used it. It's just a side business that keeps my career afloat. It's quite expensive to compete in yachting. Sometimes I cut corners. Such as fixing whirlpool yourself? Exactly. And sometimes I just have to pay. That's how I earn money. I don't sell slaves or take the last mangear from a poor family. Cô này cô nói chuyện nghe có vẻ chính trực nè. Look what I found. A box full of darts. Hey, that's mine. I confiscated it. These darts appear to be filled with something. Poison? How powerful is it? It's strychnine. Enough to instantly kill a small rodent. I haven't tried it on a human. Yet. I hope you know what you're doing. Could it immobilize a larger animal, say, an elephant? I've never tried, but I have wondered. It seems as though Theodore Gilden hung a sword of Damocles over your life and career. Were these only words, or something more serious? Check my forearm. Pulled muscles and bruises. Small cuts. Nothing that you could call serious. I doubt that a man in his late 50s could wrestle you. It wasn't him. He behaved like a rat and hired brutes. His boys tried to lock my hands behind my back, but I was faster and I escaped. Was he so protective of his daughter, or was it your feminine secret that provoked him? My guess is that he was protecting his property. As he saw it, he owned Imogen, and he treated her like a piece of furniture. He didn't want his daughter to be loved by anyone. What's more painful is that Theodore didn't allow me to love his daughter. Typical. I'm not sure that your relationship with Imogen could be described as typical. Are you afraid of a woman in trousers? Now that's typical of me. Anh này thẳng thắn quá. Between yachts, darts, and notes from bandits, I've discovered many fascinating facts about you. But this, an installment of Nabe and Laura's adventures. Why did you sully your library with this? It's a gift from Imogen. I didn't buy it. I might have turned a couple of pages, but nothing more. I swear. I will give you the benefit of the doubt, but your literary taste has put you on my blacklist. A charming picture. I've heard that champions do often pose with their trophies. Cheeky. It is a lovely trophy, though. I'm sure you will agree. What is it that you like most about her? Her naivety? Her father's money? A somewhat difficult choice. Especially now that her father is out of the equation. A. Swift. Are you familiar with this name? The gentleman had business with Mr. Gilden. Likely just another strange and wrinkled fellow like old Gilden was. Perhaps this Swift person has a rhino, and they wanted to see which pet was stronger. In other words, I don't know who he is, but I bet he's crazy like Theodore. I doubt that court owner has ever boasted a battle arena for that size of mammal. You have an interesting imagination. Quá gì thông I'm tin đó anh này. clueless. Imogen doesn't strike me as an industrious young lady, so I find it strange that she was busy packing up all her belongings when Mr. Gilden died. That's some favorable wind in your sails, isn't it? Is it so suspicious that a couple might embark on a trip? I wanted to thank her, so we planned to go traveling. A Theodore-free place, without elephants. The timing of it is suspicious, however. Your lady friend becomes an orphan and heir, and there's a planned trip directly afterwards. An improvised romantic dinner will never please a spoiled girl. A planned voyage might. It's not spur of the moment. Does this knife seem familiar? I didn't find it in your competitor's back, to be clear. This knife is as blunt as your humor. It's a bosun's knife, but it's not mine. I wouldn't be so careless as to mislay my tools. What can you tell me about the elephant? He's smarter than some people here, including his owner. Although I feel he could be dangerous, no matter how much he's fed. Why is that? Have you ever seen Goliath attack anyone? Well, not exactly.
But I saw it, abusing some poor tree during one of its walks with Theodore. The expression on that old ninny's face was priceless. But it wasn't funny to look at. Believe me, it was frightening. Khá là nhiều thứ nha. Ở đây xong rồi đó. Cái tiếp theo mình cần tìm là gì? Coi mình vẫn chưa xong. Ai vô đi bát bột tắm nghèo thôi. Ôi, xe ngựa xa thế. Mình nghĩ có lẽ là cái câu chuyện về đi tìm lời giải cho cái chết của mẹ Sherlock Holmes ấy, sẽ là mạch truyện chính. Còn những câu vụ án còn lại nó sẽ là mạch truyện phụ. Để mình giải quyết cái mạch truyện chính này. Thế mình vẫn cảm thấy là chỗ con voi đó nó còn cái gì vậy ta? Mọi người thấy có chỗ con voi nó còn cái gì không? Nó chưa thỏa mãn lắm đúng không? Đến rồi tìm hiểu là cái... Con voi đâu rồi? Tôi đã nhìn thấy kinh khí cầu này. À, hiểu rồi. Mình thiếu cái mình phải đi kiểm tra cái bài báo của con này. Mình quên. He's even been... Không, nếu mà bài báo thì phải người bán báo chứ. Ồ, nhiều đống thứ đi. Người bán báo là đâu ta?
Kiếm người bóng báo đi hỏi cái này. À đây. Đây cậu bé bóng báo. Extra! Extra! Excuse me, just one question. Are you looking for trouble? 'Cause I can find you some. Confesses to the strangulation of a noblewoman. Đây cậu bé bóng báo. Cheapest này. news on the island. Thank you. Nothing new for you, I'm afraid. May I ask for your assistance? Mr. Fancy Clothes won't find any answers here. Dân đây nói chuyện khó chịu thiệt chứ. Ồ, vậy là trong đây vẫn còn cái con đồ này. Đấy, chắc chắn trong đó vẫn còn có cái gì đó. Khu di tích cũ á. Chắc là trong nhà vẫn còn cái gì đó. Chị nghĩ con gái xem. Have you seen what your father sent to Paul? This is despicable. My father was never a gentleman, but this crosses the line. I knew that father wasn't fond of Paul, but this is just awful. If only he could have seen how good Paulie is to me. I don't have any thoughts on this. I don't have any thoughts on this. And, which part of the elephant is in here? It's quite pungent. Oh, that. It's elephant sweat. Father believed that it might replace traditional ambergris. Well, that's true entrepreneur spirit. I'm afraid I can't add anything useful. A. Swift, is this name familiar to you? Your father had it removed from this plan. Oh, that's Arthur Swift. I've seen him a couple of times here. He works with my father in the old city, digging up something ancient. He is an archaeologist? That's the word, yes. But to be truthful, I really don't think Mr. Swift is fit to be one. I've just learnt a lot about archaeology from my favourite book series. Oh, they are page-turners. Inspirational, I'm sure, but would you happen to know where this Mr. Swift might be found? I don't, but perhaps you can find out somewhere. My father's work with him is all official. Lots of boring legal papers with signatures and stuff. Có gì để hỏi nữa không ta? I'm afraid I can't add anything useful. Are you aware that Paul smuggles drugs for a dangerous gang? Mr. Holmes, I've already told you. I call him a pirate in play. He's not an actual pirate. He's a champion and a brave gentleman, not a thug. Let us agree to disagree on that. But don't be surprised if one of his clients knocks on your door. Ồ, thêm 4 thứ nên mới được cập nhật rồi nè. Ồ, trong nhà này xong rồi nè. Bước vào bước ra cái thành ban đêm luôn ạ. Đấy. Đây còn gì không ta? Hog Heaven.
có gì đó. Đây tôi nghĩ là hết rồi đúng không? Ô, ở đây vẫn à, ở đây vẫn còn bằng chứng. He was certainly under pressure. A royal suite for a favorite pet. Oh, why do I get the worst jobs? A coal gas tank, enough to pump up an airship. Thế còn cái gì nữa ta? Chắc phải còn cái gì đó ở đây. Didn't we get to fly in it as children? I doubt it could hold my weight today. Mình nghĩ là báo không tìm được thì giờ phải về sở cảnh sát thôi. Phải về sở cảnh sát kiếm tài liệu thôi. Mình chưa giải được của con voi mà. Phải tìm tài liệu về sở cảnh sát. Do you know anything about this? A solid question, sir, but I don't have the answer. Nha, đời của con voi. Kho báo ban đầu nhà khoa học từ 10 năm trước rồi. Tài liệu tham khảo. Người sĩ quan. Ủa? Is this familiar to you? I'd tell you if I knew, but unfortunately, I don't. Khó nhờ. Đến đâu anh tìm ta? Đã cũ.
Lấy tờ thứ 9 à. Ủa, báo là tìm ở đâu ta? Cái này không phải báo rồi đó. Tài liệu cảnh dụ mà. Không ai thì chỉ mình cái chỗ để báo hết trơn, thiệt luôn á. Ê, nghĩ chắc mình phải lội bộ ở đó rồi đó. He's even been putting up posters, Paul. Nghĩ chỉ có tờ thì 9 mới lưu mấy cái đó thôi. Sạp báo. He's even putting up posters. Poor man. Lose him. All the newspapers are sold out. He's even putting up posters. Ồ, mình phải khám phá đó. Nhà kinh The doanh ở best rất cao cấp antiques à. in the district. He's even been. My goods will brighten up your house. You always know where to find me. He's even been putting up posters, poor man. Losing it, maybe. À. He's even been putting. He's even been putting. I was being very stealthy, Sherlock, and you threw it all away. Come on, pull yourself together. He's even been putting.
He has even been put. Okay. Lý thuyết ghê, chờ thêm vụ án mới nữa. Giờ mình mới tìm. Tờ chính đây đúng không? Rồi sao tài chính hả? Hey. Does it look remotely familiar to you? Should it? Concentrate, Sherry. Ôi, này có vụ án mới nữa à? Gì vụ án chồng chéo với nhau vậy? Are you lost, sir? Not at all. I'm right where I need to be. I'm Sherlock Holmes, by the way. Ursula Oni, the chief archivist. How can I help you exactly? I need to take a look at the history of Cordona and its islanders to retrieve some, hopefully, useful information. Your brother Mycroft told me that you were direct, and now that we've met, I can see that is true. Someone in our family has to balance the evasive nature of my brother. Well, may I use the city archives? You may, of course, but in return, perhaps dinner? That's a high price to pay for looking at your archives. I was teasing you. Pay no attention to me. Đấy, thì đúng rồi, vô đây mới tìm được báo này. Tiếp cận cái thông tin tài liệu á. Vấn đề là đi đâu? Lên lầu á? Ai cho lên? Ai archive đây? Đây. Đời con voi nè. Giai đoạn thuộc Anh này, đối tượng này, rồi đăng ký, khu vực. Không, mình không nghĩ. Sai rồi, không phải ở đây rồi. Không phải ở đây. Nó phải là tờ sản báo cơ. Không phải ở đây rồi, không phải ở đây. Đi kiếm nữa. Đây là mệt mỏi. Chạy xuống đây có gì không? Mình nghĩ những cái chấm em, nhìn những cái hình nhà mà nó xám xám nè, sẽ là cái gì đó nó hữu ích với mình, đúng không? Thì mình sẽ quay lại đó. Treasure maps from the governor. Find 8 and come back for more. Bán bắt đầu tổng thống nữa đôi chứ. Nhà cảng Master. Không phải ở đây.
Đây chắc là mình đi khám phá hết chỗ này để mình bắt đầu mình tìm thu thập đồ đó. Chứ mình không khám phá là mình không biết địa điểm đâu. Rất khó để mình làm nhà kinh doanh là rất cao cấp. Ở đây còn có gì? Mình cần kiếm tòa soạn báo. Nhà thờ này. Nhà thờ ở Saint Peter này. Đây thế là cái nhà thờ. Chúng mình vào đây đi. Không có xe ngựa đi cho nó lẹ ha. Mệt mỏi. Rất là trầm cảm nhé. Chạy bộ không. Hiệu sách. All fresh issues are sold out. Nhà thờ. Mấy cái nhà thờ. Đồ bán quần áo. Cái này cái gì cái vẻ to này. Còn cái thư nhà hát lớn. Mình nghĩ mình cần một cái thư viện tổng hợp ấy. Cái thư viện nó sẽ giúp ích mình rất khá là nhiều, tại vì thư viện thì nó sẽ chứa những cái bài báo. Cutest thing you'll see all day. Hamlet staged by children. Ở Hamlet nè. Trời ơi, nhiều dự án mới quá chị. Mình có thể để từ từ không? Nhưng không ai giải quyết mấy cái vụ này hết rồi để mình nó như thế à. À, một cái nhà thờ hả? Tu viện. Tìm cái nơi mình có hay lưu trữ mấy cái thông tin đó. Khả năng chỗ đó nó mới có được những thông tin kia mình cần. Xin lỗi em. Anh không cố ý. Anh đang vội lắm rồi. Ủa đó nè. Ở đây nó chỉ có một con đường nhỏ đi vô mà. Ôi trời, cái đường nó ở trên. Holy moly. Ồ, cái chạy bộ đó. Này game nay chạy bộ hơi bị nhiều.
này một cái nhà thờ tiếp à? Cái nhà thờ nữa. Còn đâu mình chưa đến à? Khu này á. Ở đây hả? Ký sự Corona hả ta? Để xem thử nè. Nãy giờ đi chỉ coi chỗ này là cái chỗ mà có thể lưu trữ những thông tin nhiều thôi. Như cái thư viện vậy đó mọi người. Đây rồi. Rồi thôi. Bộ nhớ bị mất. Ok. Stop the presses. Who is Cordona's handsome stranger? Or nosebagger spurns local life? Wait, no. Foppish foreigner hides dark past. Oh, you've made quite the impression already, Mr. Holmes. You care to tell your side of the story? I'm quite certain I have no idea as to what you refer, and I am further certain I have no interest in indulging your gossip. Gossip? The truth will come out, but will only be heard if told well. Scandal, daring-do, romance. These are the tools of every good journalist. Nothing travels faster or lasts longer than a great story. Young man, your tale will be told with or without you. My readers demand it. Vậy Sherlock Holmes khá là nổi tiếng nha. And seem aware of my doings here in Cordona. I presume this newspaper is your little endeavor? Yasmin Sertel, editor-in-chief of the Cordona Chronicle. Advocate of the free press, voice of the people, scourge of the silk stocking. Charmed, I'm sure. As an advocate of the free press, I trust you'll permit me to consult your archives? There are gaps in my knowledge of Cordona. Oh, so my work does have merit. Well, I think we Đang can nịnh, strike đang a nịnh. bargain. I shall provide you access, and you let me keep writing about your exploits. So be it. Brooding bachelor builds bridges. Now that's character development. I guess I owe you my gratitude. What can I say? I've always enjoyed working with the Holmes. They whisper such interesting things. Could you help me? Sorry, but I've never heard of it. Rồi. Giai đoạn con người. Đó. Giai đoạn. Giai đoạn 10 năm trước thì giai đoạn này đúng rồi. Ban đầu à, chú tể của những quái thú biết bởi chiến sĩ
lmht. Chỉ một số ít may mắn mới xác nhận rằng mình đã thấy giống loài kỳ lạ và tuyệt vời nhất hành tinh này, loài voi. Được cho là loài động vật lớn nhất trên cạn, sinh vật khổng lồ nhưng thân thiện này mê hoặc tất cả mọi người bằng kích thước, trí thông minh và khả năng giao tiếp của nó. Voi là động vật có vú, giống người, giống con người, có nguồn gốc từ châu Á và châu Phi. Mặc dù bản thân bàn chân của con voi được trưởng thành dài tới 18 đến 25 inch, nhưng nó nhanh nhẹn một cách đáng ngạc nhiên và phối hợp với chiếc vợt có khả năng cầm nắm, có thể thực hiện được một công việc khó khăn bằng sự khéo léo phi thường. Voi hình thành mối quan hệ bền chặt với thân yêu chúng còn báo cáo về chứng kiến dấu hiệu đau buồn của chúng. Có lẽ thật ra là chúng giống chúng ta đến mức nào và không phải là chúng ta giống chúng đến mức nào. Oh, that's the article. Feeling old already? Sao? Mình giải quyết xong. Cảm ơn cô nha. On City, mình phải đến On City ạ. Ok mọi người ơi, thế là hôm nay mình tạm dừng ở đây thôi. Tại vì hôm nay mình tưởng vụ án này nó ngắn nhưng mà thực ra là nó khá là phức tạp với nhiều tình tiết ấy. Mai mình đã tiếp tục giải quyết vụ án này thì mình nghĩ là nó sẽ có một mảnh ghép
để cho mình giải quyết một cái vụ án lớn hơn là về bí ẩn, là về cái chết của mẹ Sherlock Holmes. Đây mọi người, rất cảm ơn mọi người hôm nay đã theo dõi và đồng hành cùng mình tìm manh mối để phá án nha. Ok, hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai nha. Nếu mọi người yêu thích kênh của mình có thể cho mình xin một subscribe, một like và mọi người có thể chọn nút chuông thông báo để khi nào mình ra video mới mọi người có thể đón xem một cách nhanh chóng nhất nha. Và mọi người có thể ủng hộ mình qua các kênh donate mình để ở dưới góc bên trái của màn, để ở góc bên trái của màn hình và ở dưới phần mô tả. Bây giờ thì rất cảm ơn mọi người đã theo dõi. Chào tạm biệt mọi người. Hẹn gặp mọi người vào ngày mai. Bye bye.